Việt Nam chúng ta có vệ tinh, niềm tự hào của chúng ta với những cái tên như Vinasat 1, Vinasat 2, chúng ta đã phóng lên quỹ đạo rồi. Nhưng khi đến ngày lên đường, những đứa con cưng ấy lại không hề được phóng đi từ Việt Nam. Thay vì mang ra một cánh đồng rộng lớn ở đâu đó hay một bờ biển đẹp ở đâu đó để làm lễ xuất quân, chúng ta lại phải đóng gói kỹ càng, thuê hẳn chuyên cơ hạng nặng để chở chúng bay nửa vòng trái đất sang tận Nam Mỹ. Cụ thể là trung tâm vũ trụ Kourou ở Guyane thuộc Pháp. Nghe có vẻ lòng vòng là rất tốn kém phải không nào? Tại sao chúng ta lại không tự xây một bệ phóng ngay ở nhà cho tiện, vừa tự hào lại vừa đỡ tốn tiền thuê sân bãi? Hóa ra, đằng sau cái câu chuyện đi thuê chỗ phóng này là một bài toán vật lý khổng lồ và một cuộc đua giành giật những mảnh đất vàng nằm gần đường xích đạo của các cường quốc. Vì sao các vệ tinh chủ yếu được phóng gần xích đạo? Chủ yếu thôi, bởi vì vẫn có những ngoại lệ. Để bắt đầu câu chuyện này, hãy tưởng tượng trái đất của chúng ta không phải là một khối cầu đứng yên lù lù giữa vũ trụ, mà thực chất nó là một quả cầu khổng lồ đang quay tít mù với vận tốc rất lớn. Nhưng có một điểm mấu chốt ở đây, không phải chỗ nào ở trên con quay ấy cũng quay với tốc độ như nhau. Hai cực Bắc và Nam giống như cái trục giữa của vòng quay, vận tốc quay ở đó gần như bằng không. Trong khi đó, đường xích đạo chính là cái mép ngoài cùng của vòng quay trái đất. Tại đây, vận tốc tự quay của hành tinh chúng ta đạt đến mức khủng khiếp, lên đến khoảng 1670 km/h. Bây giờ hãy thử đặt một quả tên lửa lên bệ phóng. Nếu bạn đặt nó ở Bắc Cực, vận tốc ban đầu của nó so với không gian đó là con số 0 tròn chỉnh. Nhưng nếu bạn đặt nó ngay tại vòng xích đạo, dù động cơ chưa thèm nổ, quả tên lửa đó đã nghiễm nhiên bỏ túi vận tốc 1670 km/h rồi. Nó giống như việc bạn đang chuẩn bị thực hiện một cú nhảy xa. Thay vì đứng yên một chỗ rồi nhảy, bạn được mẹ trái đất cho phép chạy đà với vận tốc của một chiếc máy bay phản lực trước khi dậm nhảy. Vận tốc này cực kỳ quý giá vì để một vệ tinh có thể bay lơ lửng trên quỹ đạo mà không bị rơi rụng trở lại mặt đất, nó cần phải đạt đến một con số gọi là vận tốc vũ trụ cấp 1, rơi vào khoảng 28.000 km/h. Và việc được tặng sẵn gần 1.700 km/h giúp tên lửa bớt được một gánh nặng khổng lồ. Nó chỉ cần tự thân vận động thêm phần còn lại mà thôi. Và đó chính là lý do vì sao người ta cứ phải tranh nhau cái mặt tiền xích đạo để phóng vệ tinh. Tiếp đến đó là câu chuyện về nhiên liệu. Nhiều người sẽ bảo rằng, ôi dào, chỉ có hơn 1.600 km/h thôi mà. Với công nghệ bây giờ thì thêm một tí nhiên liệu, thêm một tí chất đốt có đáng bao nhiêu. Nhưng trong ngành vũ trụ, mỗi 1 gram trọng lượng mang lên bầu trời đều được tính bằng vàng, thậm chí là kim cương. Nếu bạn phóng từ xích đạo, việc tiết kiệm được một phần vận tốc ban đầu đồng nghĩa với việc bạn tiết kiệm được hàng tấn nhiên liệu lỏng. Khi tên lửa nhẹ đi vì không phải chở quá nhiều xăng dầu, các nhà khoa học sẽ có hai lựa chọn cực kỳ hấp dẫn. Một là sẽ làm cho cái tên lửa đó nhỏ lại cho rẻ tiền, tiết kiệm hàng triệu đô tiền ngân sách. Hai là giữ nó nguyên kích thước nhưng lại thay vì nhét thêm nhiên liệu, họ sẽ nhét thêm những thiết bị xịn sò hơn. Thay vì chỉ mang được một cái vệ tinh bé tí, họ có thể mang theo một vệ tinh to hơn với những tấm pin năng lượng mặt trời to vật vã, những cái loại anten viễn thông siêu mạnh hay những chiếc kính thiên văn có thể nhìn thấu tận cùng của vũ trụ. Thế nên, việc chọn bãi phóng gần xích đạo không chỉ là chuyện vật lý đơn thuần, mà nó còn là một bài toán kinh tế cực kỳ thực dụng. Phóng càng gần xích đạo, tải trọng hữu ích bạn mang lên trời càng cao và cái giá phải trả cho mỗi kg vật chất đưa vào không gian thì lại càng rẻ. Như vậy là chúng ta đã có hai lý do rồi. Và lý do thứ ba khiến xích đạo trở thành đất thánh chính vì một khái niệm mang tên quỹ đạo địa tĩnh. Bạn hãy tưởng tượng mình đang xem một trận bóng đá trực tiếp trên TV qua cái chảo hoặc đang dùng bản đồ định vị trên điện thoại. Để những thứ đó hoạt động trơn tru, chúng ta cần các vệ tinh viễn thông phải đứng yên tại một điểm cố định trên bầu trời so với vị trí của chúng ta dưới mặt đất. Thế nên mới gọi là địa tĩnh. Chứ nếu vệ tinh cứ bay vèo vèo từ bên này sang bên kia thì cái chảo thu vệ tinh trên mái nhà của bạn phải có động cơ để xoay đuổi theo nó suốt ngày. Và để một vệ tinh có thể đứng yên so với mặt đất như vậy, nó buộc phải bay ở một độ cao cực kỳ chính xác là 35.786 km. Và quan trọng nhất, nó phải bay ngay phía trên đường xích đạo. Đây là điểm mấu chốt. Nếu bạn phóng tên lửa ngay tại xích đạo, bạn chỉ việc bắn nó theo một đường thẳng tắp, rồi sau đó bẻ lái nhẹ nhàng là nó sẽ nằm gọn vào đúng cái băng chuyền địa tĩnh đó. Nhưng nếu bạn phóng từ một nơi xa xích đạo, quả tên lửa đó sẽ phải bay theo một quỹ đạo riêng, sau đó mới lái về. Nói đến đây, chắc hẳn các bạn đang thắc mắc, vậy trên thế giới có những bãi phóng nào được coi là hàng hiệu? Hãy cùng điểm qua những cái tên mà mỗi lần nhắc đến, giới khoa học lại phải trầm trồ và hãy xem vị trí của nó ở đâu. Đầu tiên không thể không nhắc đến trung tâm vũ trụ Guyane ở Kourou. Đây chính là nơi mà vệ tinh Việt Nam và rất nhiều quốc gia khác trên thế giới chọn làm điểm xuất phát. Nó nằm ở Guyane thuộc Pháp.
Một lãnh thổ nhỏ bé ở Nam Mỹ nhưng lại sở hữu vị trí vàng của vàng, chỉ cách xích đạo có 5 độ. Kourou hội tụ đủ mọi yếu tố thiên thời địa lợi, không chỉ gần xích đạo để tận dụng tối đa tốc độ quay của trái đất. Bãi phóng này còn nằm sát bờ biển phía đông. Tại sao lại là phía đông? Vì tên lửa luôn phóng về hướng đông để quay cùng chiều với trái đất. Nếu chẳng may có sự cố gì xảy ra ngay sau khi rời bệ phóng, những mảnh vỡ trị giá hàng tỷ đô sẽ rơi tõm xuống Đại Tây Dương rộng lớn, chứ không rơi vào nhà dân hay một thành phố. Nếu Kourou là một quỹ ông lịch lãm của châu Âu, mà châu Âu thật bởi vì đây là lãnh thổ hải ngoại của Pháp, thì mũi Canaveral ở bang Florida chính là ngôi sao Hollywood của nước Mỹ. Đây là nơi chứng kiến những giây phút nghẹt thở khi con người lần đầu tiên đặt chân lên mặt trăng trong chương trình Apollo. Nước Mỹ rộng lớn là vậy nhưng họ phải chọn Florida vì đây là vùng đất nằm xa nhất về phía nam của họ, khoảng 28 độ Bắc, nghĩa là gần xích đạo nhất có thể trên lãnh thổ đất liền của nước Mỹ. Florida có biển ở phía đông, rất an toàn cho những vụ phóng quy mô lớn. Tuy nhiên nếu so về độ ngon của vị trí vật lý này thì Mỹ vẫn phải chịu thua bãi phóng Kourou một bậc. Đó là lý do vì sao đôi khi các công ty Mỹ vẫn thích mang vệ tinh sang Kourou để phóng cho nhẹ nhàng. Ở một thái cực khác, chúng ta có Baikonur của Kazakhstan, thánh địa của ngành vũ trụ Liên Xô cũ và Nga ngày nay. Đây là bãi phóng lâu đời nhất hành tinh, nơi mà Sputnik 1, vệ tinh nhân tạo đầu tiên của loài người, và Yuri Gagarin, người đầu tiên bay vào không gian đã cất cánh. Khác với vẻ nhiệt đới của Kourou hay là Florida, Baikonur nằm ở một thảo nguyên khô cằn và lạnh lẽo ở vĩ độ 45 độ Bắc. Đây là một vị trí bất lợi vì nó xa xích đạo, nhưng vì Nga không có lãnh thổ nào ở phương Nam, họ buộc phải dùng cơ bắp để bù đắp cho vị trí. Các tên lửa của Nga chính vì thế thường được thiết kế cực kỳ thô ráp, mạnh mẽ và khổng lồ để thắng được lực hút trái đất mà không cần nhiều sự trợ giúp từ vòng quay xích đạo. Cho đến tận bây giờ, Nga vẫn phải trả hàng trăm triệu đô mỗi năm để thuê bãi phóng này từ Kazakhstan. Một ví dụ điển hình cho việc nếu nhà không có mặt tiền thì phải tốn tiền thuê chỗ để mà kinh doanh. Trung Quốc cũng không đứng ngoài cuộc chơi khi những năm gần đây họ đã khánh thành trung tâm phóng vệ tinh Văn Xương. Trung tâm này thì không xa Việt Nam lắm đâu, bởi vì trung tâm này nằm ở đảo Hải Nam. Trước đây, Trung Quốc thường phóng tên lửa từ các bãi phóng sâu trong nội địa như là Tử Tuyền hay là Tây Sương để đảm bảo bí mật quân sự. Nhưng khi chuyển sang làm kinh tế và phóng vệ tinh thương mại, họ hiểu rằng không nơi đâu thuận lợi bằng việc gần xích đạo. Văn Xương nằm ở vĩ độ 19 độ Bắc, gần xích đạo nhất trong các bãi phóng của Trung Quốc. Việc đặt bãi phóng trên một hòn đảo sát biển không chỉ giúp họ tận dụng vận tốc quay mà còn cho phép họ vận chuyển những quả tên lửa Trường Chinh khổng lồ bằng đường thủy, thứ mà các hầm đường bộ hay đường sắt trong đất liền đôi khi không thể làm nổi. Và cuối cùng đừng quên Ấn Độ với trung tâm vũ trụ Satish Dhawan nằm ở vĩ độ 13 độ Bắc. Đây là một trong những bãi phóng có hiệu suất kinh tế tốt nhất trên thế giới. Người Ấn Độ đã cực kỳ khéo léo khi tận dụng vị trí gần xích đạo này để thực hiện những sứ mệnh không gian với chi phí rẻ đến mức khó tin. Bạn có tin được không? Nhiệm vụ đưa tàu lên sao Hỏa của Ấn Độ còn tốn ít tiền hơn cả kinh phí sản xuất một bộ phim bom tấn của Mỹ. Đó chính là sức mạnh của việc chọn đúng vị trí và tối ưu hóa mọi nguồn lực từ thiên nhiên. Tất nhiên là cũng có những ngoại lệ cực kỳ thú vị. Không phải lúc nào người ta cũng thèm khát cú hích từ xích đạo. Đó là trường hợp của những vệ tinh không cần bay theo quỹ đạo cực. Tức là thay vì bay vòng quanh bụng, vòng quanh xích đạo của trái đất, chúng lại chọn cách bay dọc theo trục Bắc Nam của trái đất. Hãy tưởng tượng nếu bạn là một vệ tinh quân sự đi do thám hoặc vệ tinh khí tượng cần chụp ảnh toàn bộ bề mặt hành tinh để dự báo thời tiết. Bạn không thể cứ đứng yên một chỗ ở xích đạo được. Bạn phải bay vắt qua hai cực để khi trái đất tự quay bên dưới, bạn sẽ quét được từng ngóc ngách từ rừng rậm Amazon cho đến băng giá ở Bắc Cực. Y hệt cái máy photocopy đang quét qua tờ giấy. Trong cái kịch bản này thì vận tốc 1.670 km về hướng đông của xích đạo bỗng chốc trở thành kỳ đà cản mũi. Nếu bạn phóng từ xích đạo để đi lên quỹ đạo cực, tên lửa sẽ bị lực quay của trái đất đẩy lệch sang ngang và các kỹ sư lại phải tốn thêm một đống nhiên liệu quý giá chỉ để triệt tiêu vận tốc thừa thãi đó cho vệ tinh. Thế nên, các cường quốc thường xây thêm những bãi phóng ở vĩ độ rất cao, nơi vòng quay của trái đất chậm lờ đờ để phóng cho nó thuận lợi. Điển hình là Nga. Nga có bãi phóng có tên là Plesetsk nằm ở tận phương Bắc lạnh giá. Hay Mỹ có căn cứ không quân có tên là Vandenberg ở California để chuyên bắn các vệ tinh do thám lên quỹ đạo cực. Vậy mới thấy trong giới vũ trụ, mặt tiền xích đạo tuy đắt giá, nhưng đôi khi nhà ở vùng sâu, vùng xa như Bắc Cực lại là lựa chọn tối ưu cho những nhiệm vụ đặc thù. Ngay đến đây rồi thì có lẽ nhiều bạn sẽ nảy ra ý định, thế thì Việt Nam mình cũng có bờ biển dài, lại nằm khá gần xích đạo, tại sao không xây luôn một bãi phóng? Thực ra ý tưởng này không hề điên rồ, nhưng để biến nó trở thành hiện thực thì lại là một câu chuyện khác. Ví dụ như là Phú Quốc nằm ở khoảng 10 độ Bắc,
một vị trí cực kỳ lý tưởng, thậm chí còn ngon hơn cả bãi phóng Văn Xương của Trung Quốc hay là mũi Canaveral của Mỹ. Tuy nhiên xây một bãi phóng không đơn giản là đổ bê tông làm một cái nền phẳng rồi dựng tên lửa lên và bắn. Thứ nhất là vấn đề tiền bạc và công nghệ. Một bãi phóng tiêu chuẩn cần hệ thống kho bãi cực kỳ phức tạp để chứa nhiên liệu lỏng siêu mạnh, những dàn cần cầu khổng lồ, hệ thống radar theo dõi dày đặc và cả một nhà máy lắp ráp tên lửa tại chỗ. Thứ hai là an toàn. Khi phóng tên lửa, một phần của các tầng sau khi hết nhiên liệu sẽ bị tách ra và rơi xuống đất. Nếu chúng ta phóng từ bờ biển Việt Nam về hướng đông để tận dụng sức quay của trái đất, các tầng tên lửa sẽ rơi thẳng xuống Biển Đông. Đây là khu vực có mật độ tàu thuyền qua lại đông đúc bậc nhất trên thế giới và cũng là một khu vực khá phức tạp. Thế nên, ít nhất ở thời điểm này, giải pháp đi thuê bãi phóng vẫn là thượng sách đối với Việt Nam. Chúng ta tập trung nguồn lực vào việc làm chủ công nghệ vệ tinh, chế tạo ra những con mắt thần tinh vi, còn việc vận chuyển và đẩy chúng lên trời thì cứ để cho những đơn vị chuyên nghiệp ở Xích Đạo lo. Nó giống như việc bạn bán hàng online rất giỏi nhưng không cần phải tự sắm xe tải để đi giao hàng, cứ thuê những hãng vận chuyển lớn cho nhẹ đầu với chi phí tối ưu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong những video khác.